Mời các bạn cùng nghe truyện Thứ Nữ Hiểu Độc, tác giả Tần Sảng, chương 1, Lãnh Cung Phế Hậu. Đại lịch, dưới mái hiên lãnh cung, Lý Vị Ương yếm được 6 con rận trên mái tóc dài. Hàng năm không tắm rửa, trên người như đang mặc một bộ khôi sát thật dày. Bắt rận trở thành phương pháp duy nhất để nàng giết thời gian. 12 năm, bị giam vào lãnh cung đã 12 năm. Vị Ương ngẩng đầu nhìn không trung. Mỗi lúc trời đổ mưa, đôi chân nàng đau đớn đến phát cuồng. Nàng là con gái ruột của thừa tướng Lý Tiêu Nhiên. Chỉ tiếc rằng nàng không sinh ra từ bụng đại phu nhân, mà là từ một tùy nữ thân phận thấp kém. Hơn nữa còn sinh vào tháng 2, ứng với lời đồn rằng con gái sinh vào tháng 2 sẽ bất lợi với cha mẹ. Bởi vậy mới bị phụ thân đưa đến chỗ họ hàng xa nuôi dưỡng. Đáng tiếc họ hàng cũng không muốn nuôi một thứ nữ, đưa nàng về quê tự sinh tự diệt. Cứ như thế, nàng, một quý nữ xuất thân từ gia đình quyền thế bậc nhất đại lịch, lại phải tự mình làm việc nhà, thậm chí còn phải ra đồng làm việc. Kim Chi Ngọc Diệp vứt bỏ chốn nhân gian. Nếu không có chuyện đại tỷ Lý Trường Nhạc không chịu gả cho người đó, thì phụ thân và đại phu nhân có lẽ sẽ không bao giờ nhớ đến nàng. Trường Nhạc vì khuôn mày như hoa là mỹ nhân thượng đẳng. Nhưng mà mỹ nhân thượng đẳng chung quy vẫn không thể so với tiên tử thế gian. Chỉ cần liếc qua đã giống như bùn nhão trong góc tường, thật khó coi. Sau này thì sao? Sau này mỗi khi Lý Vị Ương nhớ đến ngày đó, lại muốn bật cười. Cười chính mình tuổi trẻ đến ông trời cũng không biết sợ. Cười mình hiện giờ so với lúc đó đã cách xa đến như vậy. Vẫn còn nhớ rõ đêm hôm đó, tất cả người trong khuôn Trữ Cung phải chịu cực hình ngay tại chỗ. Dường như bọn họ nóng lòng muốn kết thúc tất cả, hoặc muốn che giấu tất cả, thậm chí còn không đưa đến hình phòng. Tất cả đều chịu cực hình ngay trong đình viện bên ngoài tẩm cung nàng. Cửa lớn Khôn Trữ Cung khóa lại, người chịu hình bị bịt miệng. Chỉ trong chớp mắt, Khôn Trữ Cung biến thành gió thanh mặt mưa máu. Lý Vị Ương bị kéo đến trước mặt hoàng đế Thác Bạt Chân. Đôi mắt từ trước đến giờ luôn thâm thúy của Thác Bạt Chân hiện ra sự sắc bén, lạnh lùng,
vô tình đến mức cực đoan. Ngươi tiện nhân, ngay cả tí tỷ ruột của mình cũng có thể nhẫn tâm hạ độc. Trong lòng Lý Phỉ Ương tràn đầy thống khổ, nhưng vẫn nói: ta hại nàng ta, ta chưa bao giờ hại nàng ta. Thác Bạt Chân đạp thẳng vào ngực nàng không lưu tình chút nào. Lý Phỉ Ương nôn ra một ngụm máu, lại nhận thấy ánh mắt chán ghét của hắn. Tiện nhân, trường nhạc khó sinh, trẫm không ở trong cung, cung nữ đi cầu xin. Đang hấp hối vì bệnh nặng, ta vội thấy ý đến cứu nó là sai sao? Chẳng lẽ tỷ tỷ là người, con ta không phải là người? Hiện giờ tỷ tỷ thuận lợi sinh con, vừa sinh ra đã sắc phong nó làm thái tử. Ngọc Lý của ta thì chết đi. Người đã từng đáp ứng với ta sẽ để cho Ngọc Lý làm thái tử. Người không phải là hoàng đế sao? Vì sao còn muốn lọt lòng? Vì sao? Khuôn mặt tựa băng của Thác Bạt Chân làm lòng người nguội lạnh. Vẻ mặt hững hờ nhìn nàng. Trẫm đã cho ngươi làm hoàng hậu, ngươi còn không thấy đủ, hy vọng xa vời đến ngôi vị thái tử. Lý Phỉ Ương chỉ cảm thấy trong miệng đầy vị máu, giọng nói như dòng nước lạnh chạm đến vụn băng. Hoàng hậu? Đúng, ta là hoàng hậu, mà chiếu thư phế hậu đã sớm đặt trên bàn ngươi. Chỉ chờ tỷ tỷ sinh hoàng tử xong sẽ đóng ngọc tỷ vào. Thác Bạt Chân, ta đã làm sai điều gì? Gả cho ngươi 8 năm, ta đã đối xử với ngươi thế nào? Nàng vừa nói vừa nhẹ nhàng cởi áo ngoài, lộ ra vết sẹo dữ tợn trên ngực. Chỉ vào nó, chậm rãi nói ra từng chữ. Năm 38 tiên đế, ta cản một kiếm của thích khách cho ngươi, ngài chính giữa ngực. Năm 40 tiên đế, biết rõ rượu thái tử đưa đến là rượu độc, ta một hơi uống cạn thay ngươi. Năm 41 tiên đế, ta biết thất hoàng tử muốn giết ngươi, phóng ngựa không ngừng nghỉ suốt đêm buôn ba 800 dặm nói cho ngươi biết. Năm 42 tiên đế, lúc ngươi đi quốc tế thiên tai bị nhiễm dịch bệnh, ta cho cung nữ lui hết ra ngoài, chỉ còn lại một mình, chăm sóc cực nhọc cả ngày lẫn đêm, suốt 48 ngày. Lúc ngươi đăng cơ, đã hứa hẹn với ta những gì? Ngươi còn nhớ không? Ngươi nói, một ngày ngươi làm hoàng đế, thì ngày đó ta vẫn là hoàng hậu. Mà sau đó ngươi lại phải lòng Lý Trường Nhạc, chẳng những để con nàng ta làm thái tử, thậm chí còn muốn phế ta. Thác Bạt Chân, ngươi đúng là đã không làm ta hấp dẫn.
Trường Nhạc mới là người trẫm ái mộ yêu thương. Ý định ban đầu của trẫm tuy phế bỏ ngôi vị hoàng hậu của ngươi, nhưng vẫn để ngươi ở lại hậu cung, để nửa đời sau ngươi không phải lo đến cơm áo. Không lo cơm áo? Đáy lòng như bị cái gì đó sắc bén cứng nhọn đâm sâu từng chút một. Ban đầu từ một lỗ nhỏ chậm rãi tích tụ lại thành vực sâu, cho đến khi trái tim nàng dường như đã bị đâm nát. Lý Phi Ương giống một tảng băng trôi sắp vỡ vụn. Vợ chồng 8 năm, trải qua hoạn nạn, gian khổ có nhau. Thời điểm hắn khó khăn nhất, chỉ có nàng đứng bên cạnh hắn. Nhưng đến lúc hắn đăng cơ làm hoàng đế, lại ái mộ Lý Trường Nhạc như vậy. Chẳng những muốn phế nàng, còn luôn miệng nói để nàng không phải lo cơm áo. Ta làm tất cả vì ngươi, thậm chí không tiếc lấy tính mạng để bảo vệ. Kết quả nhận được 4 chữ cơm áo không lo. 8 năm vợ chồng, không bằng khuôn mặt như thiên tiên của Lý Trường Nhạc. Áo cơm không lo, ai cần cái áo cơm không lo của ngươi? Tất cả những gì ta khổ khổ sở dùng mạng đổi lấy, ngươi cứ như thế dễ dàng trao cho nữ nhân khác, còn muốn ta mang ơn các ngươi sao? Tai Thác Bạt Chân đập thật mạnh xuống bàn, bình trà trên mặt bàn rơi xuống đất. Khuôn mặt hắn hơi nhăn lại. Im miệng, nữ nhân khác cái gì? Trường Nhạc là tỷ tỷ của ngươi. Lý Phi Ương nhẹ xì một tiếng giễu cợt. Tỷ tỷ? Nàng ta là tiên nữ cao cao tại thượng, là đại tiểu thư vợ cả Lý gia, là đám mây trên trời. Còn ta sao? Ta chỉ là con gái hàng thứ của Lý gia, là tai ương đến cả phụ thân cũng không để ý tới, là bùn trên mặt đất. Nàng ta nếu thật sự coi ta là muội muội, làm sao có thể cướp đi phu quân của ta, cướp đi ngôi vị thái tử của con ta? Thác Bạt Chân khẽ hư một tiếng, nhìn xuống đất, đôi mắt thâm trầm có sự hung ác nham hiểm, thông thả nhìn qua dung nhan trắng bệch của Lý Phi Ương, ánh mắt dở người đến ngừng thở. Trường Nhạc hồn nhiên lương thiện, thuần khiết trắng trong. Thường ngày một con kiến cũng thương tiếc không muốn sẫm giết. Đến một ngón tay của nàng ngươi cũng không bằng. Còn Ngọc Lý bị ngươi dạy dỗ thành không hiểu chuyện, dám nói lời bất kính với Trường Nhạc, có tư cách gì ngồi lên ngôi vị thái tử? Hồn nhiên lương thiện, thuần khiết trắng trong. Từ nhỏ đến lớn đều là mình làm việc tốt, nhưng người nhận thanh danh tốt đẹp vĩnh viễn là tỷ tỷ. Đơn giản vì nàng ta có một gương mặt xinh đẹp, đủ để mọi người tôn thành tiên nữ. Lý Vị Ương chỉ cảm thấy mình vô cùng buồn cười. Giọng nói của Thác Bạt Chân giống một cây đao đâm thẳng vào lòng nàng. Máu tươi chảy đầm đìa, dường như có lệ nóng chậm rãi chảy xuống từ hốc mắt trống rỗng mà khô cạn của nàng. Ánh mắt nàng ẩn chứa sự đau đớn vô hạn. Được, ta kém xa tỷ tỷ, nhưng Ngọc Lý vô tội. Nó chỉ là một đứa nhỏ 4 tuổi, cái gì cũng không hiểu. Nó thấy ta thương tâm rơi lệ vì ngươi, nhất thời khó chịu nói 2 câu oán trách. Ngươi lại lạnh lùng nhốt nó 3 ngày 3 đêm. Thác Bạt Chân lạnh lùng nhìn nàng, không nói một lời. Nàng càng thêm đau lòng. Nếu không vì như thế, nó sao có thể nhiễm bệnh phổi? Nó sao có thể tuổi nhỏ đã phải đến hoàng tiền? Nó là con trai ruột của ngươi, chỉ vì một câu nói không hiểu chuyện mà ngươi đối xử với nó như thế. Ta sai sao? Ta bảo các thái y vội vã đến chẩn trị cho nó. Ta muốn cứu con trai ruột của chính mình. Ngươi chỉ nghĩ đến Lý Trường Nhạc. Ngọc Lý của ta cả người sốt cao.
lớn tiếng nói với ta: mẫu thân đau quá, mẫu hậu con đau quá. Sau đó Vị Ưng nhìn thấy thứ màu phàn diễm lệ gì đó trong cung tối như mực, mà màu sắc của nó vượt qua tất cả, hoa lệ chói mắt hơn cả ngọn đèn, xé nát toàn bộ thế giới. Nàng biết đây là chiếu thư phế hậu. Phế hậu. Thái giám tuyên chỉ liên miên, đâu đó có ánh mắt như mũi tên mang độc bắn đến, dường như muốn vạn tiễn xuyên tim nàng. Mà nàng hồn phách trống rỗng, tất cả ý niệm trong đầu như biến mất, chỉ còn lại hai chữ căm hận. Cuối cùng không nghe thêm được gì nữa. Linh hồn hoàn chỉnh đã vứt bỏ tấm thân rách nát của nàng, bay về phía bầu trời xa xa kia rồi. Thác Bạt Chân, tâm tư ngươi thật độc ác, thật độc ác. Nàng ôm lấy trái tim mình nằm xuống đất. Còn hắn, một lần liếc
của người quá mạnh, khắc hoàng hậu. Người sớm rời đi đầu thai thôi. Rượu độc, dĩ nhiên ban rượu độc. Cả đời nàng làm người vợ tốt, vì hắn làm trâu làm ngựa. Cả đời làm một hoàng hậu tốt,